Thì các bước này nó cũng tương tự với cái gói AI nha. Đầu tiên là mình vô canada.ca. Xong mình cũng chọn tiếng Anh. Xong mình cũng vẫn vô cái mục benefit. Thì thay vì vào cái gói AI phía dưới thì mình vào cái gói ở trên đây, Canada Emergency Response Benefit. Thì mình click vào đây. Rồi mình đọc hết những cái chi tiết họ đưa ra cho mình nha. Mấy cái này mình phải đọc kỹ, không có bỏ qua được đâu. Nhưng thông thường thì người nào mà đủ tiêu chuẩn nộp EI thì sẽ đủ tiêu chuẩn nộp cái CERB này. Cái cuối này thì mình sẽ chọn là bạn là người làm cho người khác hay là bạn làm cho bản thân mình, làm công á, hay là làm chủ, đại loại như vậy. Thì mình sẽ chọn là thôi. Từ cái bước này trở đi thì nó giống y chang như là cái gói EI nên mọi người có thể coi lại trong cái video gói EI để apply, không khác một xíu nào luôn.